Thừa mất 3 em, nhầm, thừa mất 2 em thì đúng rồi, thừa mất 2 em. Một cô gà mái xinh đẹp và một thằng nhóc khốn nạn. Xong rồi. Đùa. Trở lại. Tan nát lũ này chưa? Đây cũng coi như là tập huấn. Ok. Vẫn như thử nghiệm. Thôi hai em này chắc đạt kỷ lục. Oh my shit. Fucking you. Em này là kiểu đây là phằng chiêu. Luôn từ vừa.
Bài xuyên đâu luôn. Phát con cho kinh luôn. Không biết mình có bị một sao không. Được đúng 2 sao luôn đấy. Nguyên cả bom luôn này. Thốn rồi rốn luôn đấy. Đây là chúng ta luôn. Thế này. Xong. Lại. Mình chưa có tiền thì chỉ có một đây thôi là triple kill luôn. Triple kill.